Trời ơi, cái nóng như thiêu như đốt này thật sự đang biến chúng ta thành những miếng thịt nướng trên vì đấy mọi người ơi. Bạn có bao giờ tự hỏi làm sao cái hộp nhựa treo tường kia lại có thể phun ra những luồng gió mát lạnh kỳ diệu như thế không? Đa số chúng ta đều lầm tưởng rằng máy điều hòa đang sản xuất ra hơi lạnh giống như cách vòi nước chảy ra từ ống. Nhưng sự thật là nó không hề tạo ra cái gì lạnh lẽo cả đâu nhé. Nó chỉ là một kẻ đánh thấp nhiệt độ tài ba mà thôi. Hôm nay hãy cùng Tori và người bạn đồng hành nhộng Tito của chúng ta khám phá bí mật đằng sau chiếc máy điều hòa thân thuộc này. Bạn sẽ phải ngạc nhiên khi biết rằng quy trình hoạt động của nó thực chất là một cuộc vận chuyển nhiệt độ vô cùng quy mô. Hãy tưởng tượng nhiệt độ trong phòng bạn giống như một đám khách không mời mà đến đang quấy rầy sự yên tĩnh của bạn. Máy điều hòa lúc này đóng vai trò như một gã bảo vệ to con. Nhiệm vụ duy nhất của gã là tống khứ hết đám khách nóng này đó ra ngoài. Đúng vậy, bản chất của việc làm mát không phải là thêm cái lạnh vào, mà là lấy bớt cái nóng ra khỏi không gian sống của bạn. Đây chính là nguyên lý then chốt mà bất kỳ ai cũng nên biết để không bị cái máy điều hòa kia đánh lừa cảm giác nhé. Để thực hiện được phi vụ trộm nhiệt đỉnh cao này, máy điều hòa cần một trợ thủ đắc lực gọi là môi chất lạnh hay còn gọi là ga. Đây là một chất lỏng cực kỳ nhạy cảm. Nó có khả năng biến đổi trạng thái từ lỏng sang khí chỉ trong nháy mắt luôn. Đầu tiên chúng ta hãy ghé thăm giàn lạnh nằm ở phía trong phòng, nơi môi chất lạnh đang ở trạng thái lỏng rất mát mẻ. Tại đây, nó bắt đầu hấp thụ nhiệt độ từ không khí trong phòng thông qua những lá nhôm tản nhiệt mỏng manh nhưng vô cùng hiệu quả này. Khi môi chất lạnh nhận đủ nhiệt từ phòng của bạn, nó sẽ nóng lên và bắt đầu bay hơi, chuyển thành dạng khí ngay lập tức. Quá trình này giống như việc bạn đổ mồ hôi vậy. Khi mồ hôi bay hơi nó sẽ mang theo nhiệt lượng làm cho cơ thể bạn mát mẻ. Sau khi đã thu gom đầy một bụng nhiệt độ nóng này, gã khí ga này sẽ được đưa đến trái tim của hệ thống chính là máy nén. Tại đây, máy nén sẽ thực hiện một cú ép cực mạnh khiến cho áp suất và nhiệt độ của khí ga tăng vọt lên cao. Bây giờ ga của chúng ta đang cực kỳ nóng, thậm chí còn nóng hơn cả không khí bên ngoài trời nắng gắt nữa cơ đấy. Nó được dẫn đến giàn nóng nằm ở phía ngoài căn nhà, nơi có những chiếc quạt khổng lồ đang chờ sẵn để thổi bay đi tất cả nhiệt lượng. Vì ga lúc này nóng hơn môi trường bên ngoài nên theo quy luật tự nhiên, nhiệt độ sẽ chuyển từ nơi nóng sang nơi bớt nóng hơn. Nhờ đó mà nhiệt lượng từ trong phòng của bạn đã chính thức được tống khứ ra ngoài đường cho hàng xóm hưởng thụ một chút nhé. Sau khi đã trút bỏ được gánh nặng nhiệt độ, khí ga bắt đầu hạ nhiệt và ngưng tụ trở lại thành trạng thái lỏng ban đầu. Tuy nhiên, nó vẫn còn khá áp lực và cần được thư giãn một chút trước khi bắt đầu một vòng tuần hoàn mới đầy cam go phía trước. Đây chính là lúc van tiết lưu xuất hiện như một trạm kiểm soát giao thông vô cùng nghiêm ngặt và đầy quyền lực. Nhiệm vụ của nó là làm giảm áp suất của dòng môi chất lỏng đang chảy xiết, giúp nó trở nên cực kỳ lạnh lẽo và sẵn sàng hấp thụ nhiệt. Hãy tưởng tượng việc xịt nước từ một bình xịt áp suất cao, bạn sẽ thấy tia nước phun ra rất lạnh đúng không nào? Van tiết lưu cũng hoạt động tương tự như thế. Nó tạo ra một môi trường áp suất thấp khiến môi chất lỏng lạnh sâu xuống mức không tưởng được luôn. Dòng môi chất lạnh lẽo này giờ đây lại quay trở về dàn lạnh phía trong phòng để tiếp tục công việc đi săn nhiệt độ. Một vòng tuần hoàn khép kín cứ thế diễn ra liên tục, giúp cho căn phòng của bạn luôn duy trì được bầu không khí mát mẻ và dễ chịu. Vậy là bạn đã thấy máy điều hòa không hề tự tạo ra hơi lạnh bằng phép thuật nào cả. Nó chỉ tốn điện để chạy máy nén. Điện năng được dùng để vận chuyển nhiệt độ từ nơi này sang nơi khác, giống như việc bạn trả tiền thuê xe để chuyển nhà vậy. Có một tác dụng phụ cực kỳ tuyệt vời của máy điều hòa mà ít người để ý tới chính là khả năng hút ẩm không khí. Khi không khí nóng chạm vào dàn lạnh buốt, hơi nước sẽ ngưng tụ thành những giọt nước nhỏ và chảy ra ngoài theo đường ống thoát nước đấy. Không khí khô ráo sẽ giúp mồ hôi trên da bạn bay hơi nhanh hơn, tạo ra cảm giác mát mẻ hơn hẳn mặc dù nhiệt độ chưa giảm. Đó là lý do tại sao ở những vùng khí hậu khô, bạn sẽ cảm thấy dễ chịu hơn dù nhiệt độ có cao hơn vùng nhiệt đới. Để máy điều hòa hoạt động hiệu quả nhất, bạn đừng quên đóng kín cửa sổ và cửa ra vào để ngăn nhiệt độ bên ngoài tràn vào nhé. Việc để nhiệt độ quá thấp không giúp phòng mát nhanh hơn mà chỉ khiến hóa đơn tiền điện của bạn tăng vọt chóng mặt mà thôi. Vệ sinh lưới lọc thường xuyên cũng là một cách giúp máy thở dễ dàng hơn và tiết kiệm điện năng đáng kể cho gia đình bạn. Một chiếc máy điều hòa sạch sẽ hoạt động êm ái hơn và mang lại luồng không khí trong lành, bảo vệ sức khỏe cho cả gia đình. Bộ cảm biến nhiệt độ hay còn gọi là thermostat chính là bộ não chỉ huy mọi hoạt động của toàn bộ hệ thống máy điều hòa này. Khi nhiệt độ phòng đạt đến mức mong muốn, nó sẽ ra lệnh cho máy nén tạm nghỉ ngơi để tiết kiệm năng lượng một cách thông minh. Ngày nay công nghệ inverter còn hiện đại hơn khi không bắt máy nén phải tắt hẳn mà chỉ chạy chậm lại để duy trì nhiệt độ. Việc này giống như bạn lái xe đều ga trên đường cao tốc thay vì cứ phanh gấp rồi lại nhấn ga thật mạnh vậy, rất tiết kiệm đấy. Quay ngược dòng lịch sử, con người từng phải dùng những tảng băng khổng lồ để làm mát nhà cửa trong những ngày hè oi bức và nóng nực. Thật may mắn khi ngày nay chúng ta chỉ cần một nút bấm trên điều khiển là mọi thứ đã trở nên mát mẻ như mùa thu. Willis Carrier chính là người cha đẻ vĩ đại đã phát minh ra chiếc máy điều hòa hiện đại đầu tiên vào năm 1902. Mục đích ban đầu của ông không phải làm mát con người mà là để kiểm soát độ ẩm cho một nhà máy in ấn đấy.
Tuy nhiên, chúng ta cũng cần lưu ý rằng việc sử dụng quá nhiều máy điều hòa sẽ thải ra một lượng nhiệt lớn vào môi trường bên ngoài. Điều này vô tình góp phần làm cho các thành phố trở nên nóng hơn, tạo ra hiệu ứng đảo nhiệt đô thị rất đáng lo ngại. Chính vì vậy, các nhà khoa học đang nỗ lực tìm kiếm những loại môi chất lạnh thân thiện với môi trường và không gây hại tầng ozone. Việc lựa chọn những dòng máy điều hòa sử dụng GR32 là một cách để bạn góp phần bảo vệ trái đất. Vị trí lắp đặt dàn nóng cũng cực kỳ quan trọng. Nếu bạn lắp nó ở nơi quá bí bách hoặc nắng chiếu trực tiếp sẽ rất hại. Máy sẽ phải làm việc vất vả hơn để giải nhiệt, dẫn đến giảm tuổi thọ và tiêu tốn nhiều điện năng hơn so với bình thường đáng kể. Nhiều người có thói quen bật chế độ quạt gió cùng lúc với điều hòa để giúp không khí mát lạnh lưu thông đều khắp căn phòng của mình. Đây là một mẹo nhỏ nhưng vô cùng hữu ích giúp bạn cảm thấy mát mẻ hơn mà không cần phải giảm nhiệt độ quá sâu. Chế độ ngủ đêm trên máy điều hòa sẽ tự động tăng dần nhiệt độ khi về sáng để phù hợp với thân nhiệt của cơ thể người. Điều này không chỉ giúp bạn có một giấc ngủ ngon lành, sâu giấc mà còn tránh được tình trạng bị cảm lạnh hay viêm họng sáng sớm. Bạn có biết rằng màu sắc trong phòng cũng ảnh hưởng đến cảm giác nóng lạnh của chúng ta khi đang sử dụng máy điều hòa không? Những gam màu lạnh như xanh dương hay trắng sẽ khiến tâm trí bạn cảm thấy mát mẻ hơn so với những tông màu nóng như đỏ hay cam. Chế độ dry hay còn gọi là hút ẩm thường bị nhầm lẫn với chế độ làm mát cool nhưng mục đích sử dụng lại hoàn toàn khác biệt. Dry cực kỳ hữu hiệu trong những ngày nồm ẩm, giúp căn phòng khô ráo sạch sẽ mà không làm giảm nhiệt độ quá sâu gây buốt. Nếu bạn thấy máy điều hòa nhà mình bỗng dưng hoạt động yếu hẳn đi hoặc có mùi hôi khó chịu thì đó là lời kêu cứu đấy. Đã đến lúc gọi thợ bảo dưỡng đến kiểm tra ga và vệ sinh toàn bộ máy móc để đảm bảo hiệu suất làm việc tốt nhất cho thiết bị. Máy điều hòa hiện đại ngày nay còn được trang bị thêm các màng lọc nano để tiêu diệt vi khuẩn và khử mùi hôi trong không khí. Điều này biến chiếc máy không chỉ đơn thuần là làm mát mà còn là một thiết bị lọc không khí bảo vệ lá phổi cho gia đình. Với sự phát triển của công nghệ Internet vạn vật, bạn có thể điều khiển máy điều hòa từ xa chỉ bằng một chiếc điện thoại thông minh. Thật tuyệt vời khi được trở về nhà và bước vào một không gian mát lạnh đã được chuẩn bị sẵn sàng từ trước đó đúng không? Nỗi lo về hóa đơn tiền điện vào mùa hè luôn là chủ đề bàn tán xôn xao của mọi gia đình mỗi khi nhận thông báo đóng tiền. Nhưng nếu bạn hiểu rõ nguyên lý hoạt động và sử dụng đúng cách, bạn hoàn toàn có thể tận hưởng sự mát mẻ mà không quá tốn kém. Dù dùng điều hòa liên tục nhưng bạn cũng đừng quên thi thoảng mở cửa để trao đổi không khí tươi mới từ bên ngoài vào trong phòng. Việc hít thở mãi một lượng không khí cũ trong phòng kín có thể gây ra cảm giác mệt mỏi, đau đầu và thiếu hụt oxy trầm trọng. Những ống đồng kết nối giữa dàn nóng và dàn lạnh đóng vai trò như những mạch máu vận chuyển môi chất lạnh đi khắp hệ thống tuần hoàn. Chúng cần được bọc lớp bảo ôn thật kỹ để tránh thất thoát nhiệt độ ra ngoài môi trường, giúp máy hoạt động đạt hiệu quả cao. Chiếc quạt lồng sóc bên trong dàn lạnh có nhiệm vụ thổi luồng khí mát đi xa, lan tỏa đều khắp mọi ngóc ngách trong căn phòng của bạn. Nếu quạt này bị bám quá nhiều bụi bẩn, nó sẽ kêu to và thổi gió rất yếu, khiến bạn cảm thấy không đủ mát mẻ. Trong bối cảnh trái đất đang ngày càng nóng lên một cách rõ rệt, máy điều hòa đã trở thành một thiết bị thiết yếu không thể thiếu. Tuy nhiên, việc sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả chính là cách tốt nhất để chúng ta cùng nhau bảo vệ hành tinh xanh. Trong tương lai, các nhà khoa học đang nghiên cứu những hệ thống làm mát không cần dùng đến môi chất lạnh hay máy nén truyền thống. Những công nghệ mới này hứa hẹn sẽ mang lại hiệu suất cực cao và hoàn toàn không gây hại cho môi trường sống của chúng ta. Tóm lại, hãy nhớ rằng chiếc máy điều hòa thân yêu của bạn thực chất chỉ là một gã vận chuyển nhiệt độ siêu năng và tận tụy. Nó không tạo ra hơi lạnh mà chỉ đơn giản là đang giúp bạn tống khứ cái nóng oi bức ra khỏi tầm mắt mà thôi. Sử dụng kết hợp thêm một chiếc quạt điện nhỏ sẽ giúp tăng cường hiệu quả làm mát và giúp bạn tiết kiệm được kha khá tiền điện đấy. Đây là một mẹo cực kỳ đơn giản nhưng lại vô cùng hữu hiệu mà ai cũng có thể áp dụng ngay lập tức tại nhà. Hy vọng video này đã giúp bạn hiểu rõ hơn về bản chất thật sự của chiếc máy điều hòa và cách thức vận hành kỳ diệu của nó. Kiến thức khoa học không hề khô khan nếu chúng ta nhìn nhận nó dưới một góc độ thú vị và đầy hài hước như thế này. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Tori và Nhộng Tito trong hành trình khám phá những điều thú vị xung quanh cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Đừng quên bấm theo dõi kênh để không bỏ lỡ những kiến thức bổ ích và vui nhộn trong những video sắp tới của chúng mình nhé. Còn bây giờ, hãy tận hưởng bầu không khí mát mẻ và chuẩn bị sẵn sàng cho những khám phá mới mẻ tiếp theo cùng với chúng mình nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những chủ đề khoa học đầy bất ngờ và thú vị tiếp theo sau đây.